Đằng sau thành công của diễn viên Hoàng Hải là bà xã luôn chu vẹn toàn. Trên truyền thông, nam diễn viên không ngại tiết lộ rằng bản thân coi vợ là người anh hùng khi sinh hai trai, hai con gái cho anh. Trước kia, bà xã anh làm giáo viên, nhưng nhiều năm nay chị nghỉ ở nhà chăm sóc gia đình, thay anh quán xuyến nhà cửa, dạy dỗ con cái. Kể về vợ, nghệ sĩ Hoàng Hải cho biết một nửa của đời mình là người dịu dàng, chịu thương, chịu khó, biết hy sinh vì gia đình. Chị cũng rất hiểu cho công việc của chồng khi phải thường xuyên diễn chung với đồng nghiệp nữ. Vợ anh không hoạt động trong nghệ thuật, nhưng có chồng là diễn viên, bà xã anh đôi lúc cũng tâm sự ngượng ngùng vì bạn bè trêu: "Tối qua tao thấy chồng mày tình cảm với bà nào trên TV. Những hình ảnh đó anh biết vợ không ghen, thông cảm cho chồng, nhưng đôi khi lấn cấn trong lòng. Mỗi khi rảnh rỗi, nghệ sĩ Hoàng Hải thay vợ làm việc nhà, chăm sóc con cái. Nhờ có người vợ đảm đang mà ngôi nhà anh luôn tràn ngập tiếng cười." Năm 1995, khi đang trên đà phát triển của sự nghiệp, nghệ sĩ Võ Hoài Nam kết hôn với nghệ sĩ Múa Lan Anh. Cả hai gặp nhau khi quay chung một show quảng cáo. Trong một lần đóng quảng cáo cho một hãng sâm ở nước ngoài, Võ Hoài Nam được sắp xếp làm việc chung với cô sinh viên trường múa vừa tròn 18 tuổi Lan Anh. Dù là một diễn viên luôn mạnh dạn thể hiện cá tính qua các vai diễn, nhưng khi trúng tiếng sét ái tình, Võ Hoài Nam khá rụt rè khi tiếp xúc với bạn diễn. Phải mất một lúc ngập ngừng, Võ Hoài Nam mới liều lĩnh rủ Lan Anh đi dạo cùng. Khi quyết định về với nhau, gia đình hai bên đều phản đối kịch liệt, nhưng nam nghệ sĩ và Lan Anh vẫn quyết định về sống chung một nhà. 3 năm sau đó, khi Lan Anh mang thai đứa con đầu lòng, đám cưới của họ mới được tổ chức trong sự chúc phúc của hai bên gia đình. Sau lễ thành hôn, Võ Hoài Nam vắng bóng trên màn ảnh để tập trung vào kinh doanh, và anh cũng bỏ luôn nghề diễn viên múa để ở nhà chăm sóc con cái và chồng con. Ở độ tuổi 60, nam nghệ sĩ tận hưởng cuộc sống bình yên và hạnh phúc bên gia đình nhỏ cùng các con.